Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái cách làm bột bánh bao nè. Bông xốp mềm, bánh bao đầu tiên đầu năm mà các bạn làm cái bánh bao này nè, ăn vừa ngon vừa tốt mà lại hấp dẫn nữa. Dễ lắm, chỉ cần một loại bột mì thôi, ai cũng sẽ thành công món bánh bao ngon ngay tại nhà. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn nha. Ở đây thì mình dùng cái loại bột mì Hoa Ngọc Lan, thì các bạn có thể tìm mua ở trong kênh mình nha, vào phần mô tả hoặc là vào trong cửa hàng kênh. 220ml sữa tươi thì mình dùng cái loại có đường luôn, các bạn dùng không đường cũng được. Thêm chút muối. Và đây là một muỗng cà phê bột nở baking powder kết hợp với 3 muỗng canh đường. Men thì mình dùng cái loại này. Sẽ cho 3 muỗng canh đường vào thau nè. Men thì mình dùng 1 muỗng cà phê nha, là tương đương là 4g men với 400g bột. Mình gấp cái mép lại, các bạn có thể bảo quản ở chỗ mát trong vòng 1 tuần cho đến 10 ngày. Rồi mình cho hết 220ml sữa tươi. Khuấy đều một cái nha. Nếu mà men mà các bạn sợ nó không còn hoạt động thì đậy kín mình chờ 10 phút. Nó nổi lên trên mặt là được. Rồi cho muối vô. Tiếp theo là 400g bột mì. Nếu mà không có bột mì này, các bạn dùng cái loại bột mì hoa hồng cũng được nữa. Cái vỏ bột nó sẽ trắng và nó xốp ngon hơn. Bột nở sẽ giúp cho bột của mình cái lớp bột nó nở mềm. Còn không có thì mình bỏ qua cũng không sao nha. Có thì nó ngon hơn chút. Cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi bây giờ các bạn sẽ dùng tay mình nhồi bột nha. Nhồi để cho nó quyện thành khối. Cái bước này sẽ giúp cho các sợi protein ở trong bột nó co giãn, thì bột của mình nó sẽ mịn hơn. Sau đó thì mình đậy kín, chờ 1 tiếng đồng hồ. Bên đây là mình có 200g thịt nạc vai heo nè, mình xay ra trước để làm phần nhân bánh. Và một cái gốc củ sắn thôi, khoảng 200g. Một củ cà rốt nhỏ nhỏ, hành tím và tỏi, bắp cải trắng. Hoặc là các bạn không thích thì tăng cái phần củ sắn lên. Mình sẽ băm phần hành tím và tỏi cho nó nhuyễn trước một cái. Bắp cải mình cũng xắt ra luôn nha, rửa sạch để cho nó ráo nước, các bạn xắt cho nó nhỏ nhỏ vậy nè. Cái phần nhân mà có bắp cải thì nó sẽ giòn giòn, ăn nó cũng ngon. Cà rốt thì bào sợi nhỏ nhỏ cho nó đều. Phần nhân này thì nó hơi lạ miệng chút. Còn nếu mà các bạn thích cái phần nhân truyền thống thì dùng hoàn toàn từ cái phần củ sắn mình bào sợi, hoặc là mình băm hạt lựu cũng được nữa. Rồi mình xào với thịt. Cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình phi thơm hành tím và tỏi cho nó dậy cái mùi lên để mình cho thịt vô xào. Thịt nạc hoặc là cái thịt nạc dăm, để không thôi nó bị khô không ngon ha. Còn nếu mà các bạn dùng nạc lưng là nó sẽ hơi khô. Rồi mình sẽ cho cái phần củ vô luôn. Và bắp cải nè. Cũng trộn đều lên cái. Xào nhân trước, vậy thì mình hấp bánh nó sẽ nhanh chín và nó không có bị ra nước. Mình nêm vào trong đây muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh đường, thêm chút xíu muối, cùng với 1 muỗng canh dầu hào, tiêu xay. Rồi xóc đều lên cái cho gia vị nó tan, nó thấm đều vào trong cái phần nhân. Rồi mình tắt bếp được rồi ha. Quay trở lại bột, mình ủ 1 tiếng đồng hồ Nếu mà trời mà có lạnh quá thì các bạn ủ 1 tiếng rưỡi. Cho bột của mình nó nở thì mình tạo hình bánh bánh nó sẽ dễ nở ngon hơn. Bây giờ sẽ nhồi sơ lại khoảng 3 phút để cho cái phần bột này nó mịn nè. Và những cái bong bóng bọt ở bên trong nó bể đi. Khối bột nó sẽ gom gọn lại, nó không có phình xe nó một cái rồi mình chia bột luôn. Do là mình làm cái bánh này là cái bánh đầu tiên nên là nó cũng nhỏ gọn, nên là mình sẽ chia ra nhỏ nhỏ một chút ha. Các bạn nhớ phủ một chút xíu bột áo thì khi mà mình chia bột nó không có bị dính. Chia ra nhỏ nhỏ thôi. Mỗi một cái viên bột thì các bạn phủ một chút xíu bột rồi cái mình sẽ vo nó lại. Đừng có phủ bột nhiều quá thì bánh nó cũng chai, nó không ngon
Lận từ ở bên ngoài vào trong vậy nè. Cái động tác này giúp cho cái phần da bên ngoài nó láng mịn, vo tròn lại, rồi cũng làm lần lượt những cái viên bột còn lại nha. Mình làm xong thì cái cục bột mà đầu tiên hồi nãy các bạn sẽ lấy ra mình cán trước nè. Đây là cái bước giúp cho bột nó không có bị co. Mình sẽ cán sơ qua một lần, không có cần phải cán mỏng quá đâu. Rồi cái mình để qua một bên, cái cán tiếp cục bột khác. Sau khi mà cán sơ qua một lần, các bạn sẽ lấy cái cục bột đầu tiên mình cán trở lại nha. Bước này nó sẽ mỏng và nó không có co. Mình cắt cái mép một chút xíu để mình tạo hình. Đây, cái viên bột mỏng vậy nè. Cái phần nhân mình cho vào trong cái gây để cho nó đừng có bị nhão nước Rồi hãy lấy cho vào bột. Các bạn sẽ gấp nó lại rồi cái mình lặn bột từ từ. Kéo kéo nó qua. Cái bánh này thì làm nó hơi tốn công chút xíu, nhưng mà ra tạo hình nó dễ thương lắm. Còn không thích làm kiểu này thì các bạn làm cái kiểu bánh truyền thống cũng được nha. Mình cứ túm các cái mép rồi cái mình gấp nó lại Trong kênh của mình thì có rất là nhiều cái cách làm bánh bao rồi, các bạn có thể xem thêm nha. Rồi bây giờ mình chỉnh nó lại một chút. Lót ở bên dưới là cái miếng giấy nến mình cắt nó ra. Lót lên để cho nó đừng có bị dính bánh. Vậy là xong. Làm tiếp tục cái thứ hai. Mình làm xong hết rồi thì các bạn có thể đậy kính. Mình chờ thêm khoảng 10 cho đến 15 phút nữa nha, cho cái phần da ở bên ngoài nó căng ra. Thì cái phần da mà các bạn thấy nó căng vậy nè là mình đem đi hấp được rồi. Còn mới vừa gỡ xong hấp thì nó không được nở nhiều. Mình làm nhỏ gọn nên là mình chất hết vào trong cái nồi hấp luôn. Nồi hấp cũng lớn Bắt sẵn nồi nước sôi nha, các bạn sẽ hấp lửa cao 8 phút. Rồi đúng 8 phút thì mình tắt bếp luôn ha, rồi cái mình chờ 1 đến 2 phút nữa mở nắp ra. Bánh sẽ không sốc nhiệt thì lớp da nó sẽ căng bóng, nở đều và không có bị chai xẹp trở lại. Trắng tinh luôn. Đây, cái bánh bao nhìn hấp dẫn quá. Mình để sát cho nên là nó bị dính nhau nè. Vẫn còn rất là nóng, mà da bột nó căng bóng, trắng tinh, không hề bị vàng bánh nha. Cái bánh bao làm thành công chính là bánh bao mình cầm lên nó nhẹ tay và cái lớp da ở bên ngoài nó căng phình, nó không có bị dùng. Nếu mà cái phần da nó nhăn là do các bạn ủ bột hơi lâu, hút thời gian, và mình hấp hút thời gian nó cũng nhăn nữa đó. Còn vàng bánh là do cái bột mình dùng thôi Bột trắng thì mình dùng làm lên cái bánh nó sẽ trắng. Còn dùng cái loại bột mì đa dụng thì nó vẫn ngon nha, nhưng mà cái bánh nó hơi vàng chút. Đây, bột bông xốp nè. Nhìn ngon quá. Rất là hấp dẫn luôn các bạn ha. Bột nó không hề bị chai luôn Và đặc biệt nhất chính là mình lột da dễ dàng là bánh bao thành công. Bánh bao đầu tiên hay là bánh bao nhân thịt kiểu mới. Làm cái kiểu này nó nhỏ nhỏ gọn vậy nè, ăn nó cũng không ngán nữa. Ăn liền một hơi mấy cái luôn Bột thì ngon lắm các bạn, mềm xốp, thơm phức nè. Bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi video nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh nữa nha. Xin cảm ơn, chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.